giá cà phê đang giữ mức cao ổn định, nhưng liệu đây chỉ là giai đoạn tích lũy hay là bước chuẩn bị cho một đợt tăng mới tiến sát mốc 100.000 đồng trên 1 ký? Những tín hiệu đầu tuần đang cho thấy thị trường có nhiều yếu tố tích cực hơn bà con nghĩ. Theo ghi nhận mới nhất sáng ngày 23 tháng 3 năm 2026, thị trường cà phê trong nước tiếp tục duy trì trạng thái cân bằng, biên độ dao động không lớn. Điều này phản ánh tâm lý thận trọng nhưng vẫn khá lạc quan của cả người bán lẫn doanh nghiệp thu mua. Khi giá duy trì ở vùng cao trong nhiều phiên liên tiếp, đây thường là dấu hiệu cho thấy thị trường đang trong giai đoạn tích lũy trước khi hình thành xu hướng mới rõ ràng hơn. Trên thị trường thế giới, giá Robusta trên sàn London hiện dao động quanh mức 3.664 đô la trên 1 tấn, chỉ biến động nhẹ so với phiên trước. Việc giá không giảm sâu cho thấy lực cầu vẫn đang được duy trì ổn định. Trong khi đó, Arabica lại có xu hướng tăng, phản ánh sự phân hóa nhu cầu giữa các dòng cà phê trên thị trường toàn cầu. Đây là yếu tố quan trọng hỗ trợ mặt bằng giá chung. Dưới góc độ phân tích cung cầu, thời điểm hiện tại lượng hàng trong dân không còn dồi dào như giai đoạn cao điểm thu hoạch. Một phần nông hộ có xu hướng giữ hàng chờ mức giá tốt hơn, đặc biệt khi thị trường đã nhiều lần tiến gần vùng 100.000 đồng trên 1 ký trong thời gian qua. Khi nguồn cung ngắn hạn không tăng mạnh, giá thường có xu hướng ổn định hoặc nhích lên theo nhu cầu xuất khẩu. Ở thị trường nội địa, giá cà phê nhân xô giữa các khu vực có sự chênh lệch nhẹ, khoảng 1.000 đến 2.000 đồng trên 1 ký. Đây là mức chênh lệch bình thường do khác biệt về chi phí vận chuyển, nhu cầu thu mua và chất lượng hàng hóa từng vùng. Tuy nhiên, mặt bằng chung vẫn đang duy trì ở vùng cao, cho thấy thị trường chưa xuất hiện áp lực bán mạnh. Tín hiệu tích cực hiện nay nằm ở việc giá không giảm sâu dù thị trường vừa trải qua phiên cuối tuần. Thông thường nếu lực mua yếu, giá sẽ điều chỉnh rõ rệt hơn. Việc giá giữ ổn định cho thấy doanh nghiệp vẫn đang có nhu cầu gom hàng phục vụ các hợp đồng giao trong thời gian tới. Theo góc nhìn của chuyên gia nông nghiệp, giai đoạn hiện tại nhiều khả năng là thời điểm thị trường đang củng cố nền giá. Nếu các yếu tố hỗ trợ như nhu cầu nhập khẩu ổn định, nguồn cung không tăng đột biến và tỷ giá thuận lợi, khả năng giá cà phê quay lại vùng 100.000 đồng trên 1 ký trong các tuần tới hoàn toàn có cơ sở. Chiến lược phù hợp lúc này là bà con nên theo dõi sát diễn biến đầu tuần, cân nhắc bán linh hoạt từng phần thay vì bán dồn một lần. Việc chia nhỏ lượng bán giúp giảm rủi ro khi thị trường biến động bất ngờ, đồng thời vẫn tận dụng được các nhịp tăng giá nếu xuất hiện. Nhìn tổng thể, thị trường cà phê ngày 23 tháng 3 năm 2026 đang duy trì trạng thái ổn định tích cực. Xu hướng trung hạn vẫn nghiêng về khả năng tăng nhẹ khi cung chưa có dấu hiệu dư thừa mạnh. Đây được xem là giai đoạn quan trọng để quan sát tín hiệu mới từ thị trường quốc tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, trong nước và tại một số kho ở các khu vực để bà con mình tham khảo đi đến quyết định bán hay giữ cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Giá cà phê thế giới. Cà phê Robusta trên sàn London đang dao động quanh mức 3.664 đô la trên 1 tấn, biến động nhẹ so với phiên trước. Cà phê Arabica có xu hướng tăng, cho thấy nhu cầu tiêu thụ trên thị trường quốc tế vẫn duy trì tích cực. Diễn biến trái chiều giữa Robusta và Arabica phản ánh sự điều chỉnh cung cầu riêng của từng phân khúc, tuy nhiên mặt bằng chung vẫn giữ trạng thái ổn định. Giá cà phê xuất khẩu của Việt Nam. Giá cà phê nhân xô trong nước nguồn cung chính phục vụ xuất khẩu hiện dao động khoảng 94.000 đến 95.000 đồng trên 1 ký tùy khu vực. Mức giá này cho thấy giá xuất khẩu cà phê Việt Nam vẫn đang duy trì ở vùng cao nhờ nguồn cung chưa dồi dào và nhu cầu thu mua từ doanh nghiệp vẫn ổn định. Chênh lệch giá giữa các vùng khoảng 1.000 đến 2.000 đồng trên 1 ký phản ánh chi phí thu mua và vận chuyển khác nhau nhưng không ảnh hưởng lớn đến xu hướng chung của thị trường. Giá cà phê trong nước nhân xô. Tại khu vực Lâm Đồng, Lâm Hà 94.200 đồng trên 1 ký. Bảo Lộc 94.200 đồng trên 1 ký. Đức Trọng 94.200 đồng trên 1 ký. Di Linh 94.000 đồng trên 1 ký. Tại khu vực Đắk Lắk, Cư Mờ Ga 94.600 đồng trên 1 ký. Buôn Hồ 94.500 đồng trên 1 ký. Khe Rong Năng 94.500 đồng trên 1 ký. Ea Leo 94.500 đồng trên 1 ký. Tại khu vực Gia Lai, Pleiku 94.500 đồng trên 1 ký. Iegrai 94.500 đồng trên 1 ký. Chư Prong 94.500 đồng trên 1 ký. Chư Sê 94.500 đồng trên 1 ký. Tại khu vực Kon Tum, Kon Tum 94.500 đồng trên 1 ký. Tại khu vực Đắk Nông, Gia Nghĩa 94.600 đồng trên 1 ký. Đắk Miêu 94.500 đồng trên 1 ký. Đắk Sông 94.500 đồng trên 1 ký. Khu vực Đông Nam Bộ,
Tại khu vực Đồng Nai 95.000 đồng trên 1 ký. Tại khu vực Bình Dương 95.000 đồng trên 1 ký. Tại khu vực Bình Phước 95.000 đồng trên 1 ký. Tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh một số kho 95.000 đồng trên 1 ký. Mặt bằng giá cà phê nội địa hiện chỉ biến động trong biên độ hẹp, mức chênh lệch giữa các vùng trọng điểm khoảng 1.000 đến 2.000 đồng trên 1 ký. Điều này cho thấy thị trường đang vận hành tương đối cân bằng, chưa xuất hiện tín hiệu dư cung ngắn hạn. Lực mua từ các doanh nghiệp xuất khẩu vẫn được duy trì ổn định, phản ánh nhu cầu thị trường thế giới chưa suy yếu. Khi giá giữ vững trong nhiều phiên liên tiếp, đây thường là dấu hiệu cho thấy nền giá đang được củng cố, tạo vùng hỗ trợ khá vững cho các đợt biến động tiếp theo. Trong bối cảnh lượng hàng còn lại trong dân không còn dồi dào như giai đoạn sau thu hoạch, khả năng giá điều chỉnh sâu là không cao. Ngược lại, nếu nhu cầu thu mua tiếp tục cải thiện trong những phiên đầu tuần, thị trường hoàn toàn có cơ sở hình thành nhịp tăng mới hướng đến vùng giá cao hơn trong ngắn hạn. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh và chính xác diễn biến giá cà phê mỗi ngày để bà con có thêm cơ sở tham khảo trước khi quyết định bán hàng. Chúc bà con luôn chủ động trước thị trường, bán được giá tốt và có một vụ mùa thắng lợi. Đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những bản tin giá nông sản mới nhất mỗi sáng.